Ông bố mời đám côn đồ đến định xử tôi. Nhưng khi gặp mặt, chúng lại cung kính gọi tôi là anh cả. Để nhanh chóng mở rộng thế lực, tôi nhân cơ hội thu nhận chúng về dưới trướng. Chị dâu, kệ bọn chúng đi. Để tôi giải quyết. Trời ơi, tôi đi đây, cậu gan to thật đấy. Gã đàn ông hùng hổ bước đến bên Hứa Văn Đông, nắm lấy cổ áo cậu ta. Tao cho mày mặt mũi đúng không? Anh em, tốt nhất mày nên cẩn thận. Nếu làm bẩn áo tao sẽ lấy mạng mày. Ngưu Bưu cười phá lên, cười ngạo nghễ. Hắn thậm chí không thèm liếc Hứa Văn Đông, mà quay sang nói với đám anh em. Các người nghe thấy chưa? Nó vừa nói muốn lấy mạng tôi. Anh, đừng phí lời với thằng ngu này nữa. Mau bắt nó quỳ xuống trước tôi, rồi tự tay tôi sẽ tát nó. Lưu Linh Linh nói xong liền sắn tay áo. Ngưu Bưu cũng nhe răng cười, quay đầu lại, bảo, nghe chưa? Chị tôi bảo mày quỳ. Khi ánh mắt Ngưu Bưu chạm vào Hứa Văn Đông trong khoảnh khắc, lời lẽ hung hăng trong miệng hắn như bị cái gì chặn lại, nén cứng trở về. Khuôn mặt đen nhèm thoáng chốc đỏ bừng. Bắt tôi làm gì? Bắt mày quỳ xuống đất. Mày đứng ngây ra đó làm gì? Im mồm. Ngưu Bưu bất ngờ gầm lên, làm Ngưu Linh Linh giật mình run rẩy. Mày phát điên cái gì? Ta bảo mày im mồm. Anh Đông, anh ra ngoài từ bao giờ? Sao không báo anh em một tiếng? Thái độ hèn mọn này khiến mọi người ngẩn ra. Ai nấy đều đoán giả đoán non về thân phận Hứa Văn Đông. Chỉ có Lưu Linh Linh bị cơn giận làm mất lý trí. Mày không sao chứ? Mày gọi thằng nhóc này là anh Đông. Một cái tát vang lên giòn giã. Ngưu Bưu hung hăng trừng mắt nhìn Lưu Linh Linh. Ta bảo mày im mồm. Không nghe thấy à? Còn dám vô lễ với anh Đông, tao sẽ tát tiếp đấy. Anh Đông, chị tôi chỉ có tính thế này. Anh đừng chấp nhặt với chị ấy. Phó đạo diễn, người không hiểu chuyện, cút sang một bên mà ngồi xổm đi. Không nghe thấy à? Cả đám qua đó ngồi xổm hết đi. Chị cũng qua đó, còn cậu ta thì không cần. Chị Minh, chị cần tôi quỳ xuống xin lỗi chị không? Lưu Linh Linh run rẩy, mồ hôi lạnh túa ra. Trước đó cô ta nghĩ Hứa Văn Đông tuổi còn trẻ, chắc chẳng có bản lĩnh gì, nhưng cái tát của Ngưu Bưu đã khiến cô ta tỉnh ngộ. Không cần đâu, trước đó đều là hiểu lầm. Là hiểu lầm à? Chị dâu, chị nói có phải hiểu lầm không? Giang Nhiên đã bị cảnh này dọa cho ngây người. Nào ngờ lại có màn lật ngược thế này. Nhất thời chẳng biết nói gì. Chị ơi, tôi đã hỏi rõ rồi. Trước đó là thằng con bất tài của tôi nghịch ngợm dưới lầu, không cẩn thận va vào xe đạp của chị. Chẳng liên quan gì đến chị cả. Hắn nói rồi lấy 50 đồng từ túi ra, cung kính đặt trước mặt Giang Nhiên. Tiền này chị không thể nhận. Chị về kiểm tra lại xe đạp, xem có chỗ nào hỏng không. Chị sẽ đưa tiền sửa cho. Chị ơi, trước đó là chị hồ đồ. Chị không hiểu lý lẽ. Chị rộng lượng, đừng chấp nhặt với chị. Nếu chị còn thấy ấm ức trong lòng, thì tát chị ấy vài cái. Tát chị vài cái cho hả giận. Giang Nhiên nào từng thấy ai nói với mình thế này. Hoang mang không biết phải làm sao, chỉ biết cầu cứu nhìn sang Hứa Văn Đông. Mà Hứa Văn Đông chẳng lên tiếng, thích thú nhìn mọi chuyện trước mắt. Chị ơi, nếu không được, chị quỳ xin lỗi chị nhé. Chị Linh, không cần thế đâu. Tôi không trách chị. Nghe câu này, không chỉ Lưu Linh Linh thở phào, Ngưu Bưu đang ngồi xổm cũng nhẹ nhõm. Xin lỗi anh Đông đi. Thôi, khỏi cần. Chị Linh, xin lỗi thì miễn. Nhưng chị nhớ một chuyện. Chị dâu tôi tuy từng qua lại với anh cả, nhưng hai người chưa đăng ký kết hôn. Sau này đừng gọi chị ấy là góa phụ. Còn nữa, tôi không muốn nghe ai ở đây nói xấu chị ấy. Anh em, yên tâm. Sau này trong khu nhà này, đứa nào còn dám nói bậy bạ, tôi sẽ lên thẳng tay tát nó. Được rồi, đi đi. Thế còn em tôi thì sao? Để nó ngồi xổm tiếp. Nửa tiếng sau, Hứa Văn Đông vét sạch đĩa thịt kho tàu. Lúc này cậu ta mới nhìn Ngưu Bưu. Dù đầu đầy mồ hôi, nhưng hắn vẫn giữ tư thế ngồi xổm vững vàng. Còn đám đàn em của hắn đã ngã nghiêng ngã ngửa từ lâu. Lại đây ngồi, bảo đám đàn em của mày đứng dậy đi. Kèm theo những tiếng rên đau đớn, Ngưu Bưu xoa đùi, ngồi trước mặt Hứa Văn Đông, trên mặt không dám lộ chút đau đớn nào. Anh Đông, lần này đúng là nước lũ cuốn đền Long Vương. Tôi nào biết anh ở đây. Mới ra tù nửa năm đúng không? Đúng, trong đó anh chăm sóc tôi không ít. Đừng giả vờ thân thiết. Tôi nhớ trước đây mày vào tù vì đánh nhau, gây rối trật tự. Sao giờ còn làm côn đồ đường phố? Anh Đông, tôi ngoài thân hình này thì chẳng có bản lĩnh gì. Không lăn lộn thì biết làm gì. Vậy sau này đi theo tôi. Nghe câu này, Ngưu Bưu vừa phấn khích vừa căng thẳng.
Anh Đông định làm vụ lớn à? Lớn cái gì mà lớn? Đọc khẩu hiệu trên tường cho tôi. Cải tạo quy chính. Làm người mới. Không phải câu này. Giữ gìn chính nghĩa. Bảo vệ hòa bình. Vẫn không phải. Lâm Đường chưa hẳn hận ngàn năm. Hôm nay quyết chí làm người mới. Anh Đông, lần này hết thật rồi. Tôi chỉ thuộc được mấy câu đó thôi. Thôi đừng làm khó nó nữa. Bưu Tử, mày nhớ nhé. Đã ra ngoài rồi thì đừng nghĩ quay lại con đường cũ. Tôi để mày theo tôi là dẫn mày làm ăn đàng hoàng. Thật không? Vớ vẩn. Tôi sắp mở một nhà máy bia. Đang thiếu người. Đến lúc đó mày dẫn đám đàn em qua giúp tôi. Ôi, đây đúng là chuyện tốt. Anh Đông, anh yên tâm, sau này tôi đi theo anh. Về đi, chờ tôi báo. Cầm tiền này, dẫn đám đàn em đi ăn gì đó. Tiền thì thôi. Khi nào anh cần tôi, bảo chị tôi đến phòng bi đến A Kim Phong tìm tôi. Vậy anh Đông, tôi không làm phiền chuyện tốt của hai người nữa. Thằng nhóc này, Hứa Văn Đông cười mắng một câu. Đợi người đi xa, phát hiện Giang Nhiên đang nhìn mình chằm chằm. Chị dâu, sao thế? Không, không có gì. Chị cảm thấy mọi chuyện hôm nay như trong mơ. Có lẽ chỉ là trùng hợp, sau này em không được bốc đồng thế nữa. Chị chịu chút ấm ức chẳng sao cả. Trời ơi, điều kiện chỗ này tệ quá. Đây là chỗ cho người ở sao? Do cửa không đóng. Lúc này Hứa Trường Thuận nghênh ngang bước vào. Lão Tam, giỏi lắm. Dọn vào nhanh thế. Có gì thì nói. Không thì đừng đứng đây mà nói nhảm. Mày là con gái à? Nói chuyện đừng thô lỗ thế. Dù sao tao cũng là anh hai mày. Hôm nay tao đến, chủ yếu là báo cho tụi mày trưa ngày kia đến nhà máy bia. Ký hợp đồng chuyển nhượng. À, còn cả thỏa thuận cắt đứt quan hệ. Biết rồi, cút đi. Lão Tam, còn trẻ mà đừng nóng nảy thế. Anh khuyên mày vài câu. Loại cải tạo vừa ra tù như mày, muốn kiếm miếng cơm khó hơn lên trời. Hà có gì phải chịu khổ ở đây? Chi bằng về làm bảo vệ cho tao. Chức vụ tuy không cao, nhưng ít ra nuôi được mày no ấm. Chăm chỉ làm 2 năm, biết đâu còn làm đội trưởng bảo vệ. Nếu mày thực sự làm cái nhà máy bia này, chưa nói đến chuyện có kiếm được tiền không, chỉ riêng việc nhà máy có hoạt động bình thường không, cũng là một dấu hỏi. Mày chỉ là thằng cải tạo, tiểu học tốt nghiệp, đầu óc đâu mà làm ăn. Nói xong chưa? Xong thì cút mau. Tao không muốn lặp lại câu này đâu. Mày đúng là chẳng biết điều. Anh hai thở dài, phủi mông rời đi. Văn Đông, thực ra anh hai mày có vài lời cũng vì tốt cho mày. Chị nghĩ nó thật lòng tốt với em à? Nó chỉ cố ý chọc tức em thôi. Vì nó biết càng nói thế, em càng không thể hòa giải với nhà họ Hứa. Sống lại lần nữa, tôi dựa vào tiên tri đoạt lại nhà máy bia sắp phá sản. Nhưng bố lại bày mưu khiến tôi gánh khoản vay khổng lồ. Tưởng lần này có thể khiến tôi chớt. Nào ngờ lễ hội bia sắp tới sẽ giúp tôi kiếm được món hời đầu tiên. Thu Nhã, em không thấy lúc này anh ngoài phòng thế nào đâu. Lão Tam chỉ thiếu nước để anh chửi thẳng mặt thôi. Vương Thu Nhã thở đáp lại. Nghe nói Hứa Văn Đông ở nhà Giang Nhiên. Trong lòng cô thoáng chút khó chịu không tên. Giờ anh chỉ lo Lão Tam đổi ý. Nếu thế, nhà mình có thể sẽ lại đón nó về. Bố mẹ mình thực dụng như thế, chắc không đón Lão Tam về đâu, đúng không? Chỉ cần Lão Tam nhận sai, không tranh giành với nhà mình, bố mẹ chắc chắn sẽ đón lại. Dù sao cũng liên quan đến sự trọn vẹn gia đình, cũng là vấn đề thể diện. Nên cắt đứt quan hệ chỉ là lựa chọn bất đắc dĩ nhất. Chị, nên vừa nãy ở trên lầu anh cố ý kích Lão Tam. Không ngờ thằng này ngoan như cừu non. Không biết có phải tối qua bị người của Giang gia làm gì không? Nghe câu này, Vương Thu Nhã càng thấy khó chịu hơn. Thu Nhã, em sao thế? Không sao, về nhà thôi. Hôm sau, Hứa Văn Đông và Giang Nhiên xuất hiện ở nhà máy bia. Chào hỏi bác bảo vệ Trương xong, cả hai đi thẳng vào tòa nhà văn phòng. Tòa văn phòng này năm xưa là tôi và anh cả chị cùng lên kế hoạch. Giờ vật con người đã đổi thay. Nhưng may là nhà máy sắp trở lại tay chúng ta rồi. Không ngờ mọi chuyện lại thuận lợi thế. Đừng vui mừng quá sớm, đám người này chẳng có ý tốt gì đâu. Văn Đông, đừng nghĩ thế. Thật ra hôm đó bố em ép em ký thỏa thuận cắt đứt quan hệ. Cũng là muốn ngầm giữ em lại, chị dâu này. Lát nữa em sẽ hiểu. Hứa Văn Đông không giải thích, chỉ có thực tế mới khiến Giang Nhiên tỉnh ngộ. Trong văn phòng tầng 2, cả nhà họ Hứa gần như tề tựu đông đủ. Đám người này lại hướng ánh mắt tập trung vào Hứa Văn Đông, tỏa ra sự tham lam vô tận trong xương tủy. Lão Tam, mày biết cắt đứt quan hệ là gì không? Nếu không biết,
Tao sẽ giải thích từng chữ cho mày. Cắt đứt quan hệ là mày, từ nay không còn bất kỳ liên hệ nào với nhà họ Hứa. Mày sống hay chết cũng chẳng liên quan gì đến nhà họ Hứa. Máu mủ không cắt được, nhưng dây dưa thì cắt được. Nói cách khác, dù mày có chết ngay trước cổng nhà họ Hứa, tao cũng chẳng thèm liếc. Lời Hứa Quang Tổ cay nghiệt lạ thường. Không khí trong văn phòng trở nên nặng nề. Tôi, Hứa Quang Tổ, cũng không phải kẻ vô tình vô nghĩa. Chỉ là quan hệ cha con chúng ta đã đến mức đóng băng. Nếu mày thực tâm hối cải, tao sẵn lòng cho mày một cơ hội. Nếu không thể, thì ký tên lên đây. Sau này mày họ Hứa hay họ Giang, tao cũng chẳng quan tâm. Ký xong, tao sẽ lập tức chuyển nhà máy bia này cho mày. Giám đốc Ngô có thể làm chứng. Văn Đông, em cần nhắc thêm đi. Cuộc sống bên ngoài chưa chắc đã dễ dàng. Tôi không cần suy nghĩ. Như ông nói, một khi thỏa thuận được ký, tôi và nhà họ Hứa từ nay không còn chút quan hệ nào. Tôi không cầu gì khác. Chỉ mong ông bà khi không tự lo được, đừng tìm đến tôi là được. Cậu yên tâm, tôi và mẹ cậu dù có chết đói, cũng không ăn một hạt gạo của cậu. Đúng là nuôi ong tay áo. Thôi, thỏa thuận cắt đứt đã ký xong. Nhà máy bia này chính thức thuộc về cậu. Tôi còn hơi tiếc rẻ. Dù nhà máy này hiệu quả bình thường, nhưng biết đâu một ngày thị trường bùng nổ. Ký tên đi. Căn phòng lại rơi vào tĩnh lặng, chờ Hứa Văn Đông sập vào cái bẫy họ đã đào sẵn. Anh hai nói đúng. Biết đâu một ngày thị trường bùng nổ thật. Tôi nói này Lão Tam, đừng xem nữa. Anh còn lừa em được sao? Hơn nữa, một người tốt nghiệp tiểu học như em, có hiểu nổi hợp đồng không? Đúng là không hiểu lắm. Thế thì thôi, không xem nữa. Ba chữ Hứa Văn Đông được viết vào chỗ ký tên. Cả nhà lúc này đều bật cười. Nụ cười khiến người ta lạnh gáy. Xong rồi, mọi người giải tán đi. Bố mẹ, hai người dẫn mọi người xuống trước. Con và Thu Nhã còn vài lời muốn nói với Văn Đông. Chẳng mấy chốc, mọi người ồn ào rời đi. Hứa Trường Thuận nhìn Hứa Văn Đông với vẻ mặt nham nhở. Trước khi đi, anh hai khuyên em vài câu, nhớ đọc sách nhiều vào. Nâng cao trình độ văn hóa. Kẻo đến hợp đồng cũng chẳng hiểu. Nói thế này, sau này làm ăn kiểu gì? Bị lừa còn giúp người ta đếm tiền. Đây là danh sách nợ. Anh quên đưa em lúc nãy. Tổng cộng nợ chưa tới 7 vạn đồng. Nợ nhà cung cấp khoảng 1 vạn 6, 7 ngàn. Ngân hàng còn một khoản vay 5 vạn đồng. Những khoản này sau này em phải trả. Coi như một món quà bất ngờ cho em. Giờ hiểu tầm quan trọng của việc đọc sách chưa? Thấy dạy chữ này không? Anh dạy em đọc một lần. Bản thân cam kết sau khi mua lại nhà máy bia Liên Hoa, sẽ chịu trách nhiệm toàn bộ nợ. Hứa Trường Thuận cười lớn, nhét danh sách nợ và hợp đồng vào tay Hứa Văn Đông. Đúng là thiệt vì không có học vấn. Thời gian bỗng trở nên tĩnh lặng lạ thường. Dù Hứa Trường Thuận và Vương Thu Nhã cười lớn rời đi, cũng chẳng nghe thấy bất kỳ âm thanh nào. Sự ngột ngạt bao trùm mọi thứ. Đưa đây, đưa tôi xem. Giang Nhiên giật lấy hợp đồng từ tay Hứa Văn Đông. Với chút học vấn ít ỏi của mình, cô lặp lại lời Hứa Trường Thuận. Từng chữ như nhỏ máu, từng chữ đâm vào tim. Và khi đọc xong, cô vội vàng lao xuống dưới lầu. Chị dâu Giang Nhiên như chẳng nghe thấy gì. Trước mắt, cô đuổi kịp đám người nhà họ Hứa chưa rời khỏi nhà máy. Mọi người đứng lại. Chị dâu, không cần giữ chúng tôi ăn cơm đâu. Anh còn là con người không? Bully Văn Đông vì cậu ấy không hiểu gì đúng không? Giang Nhiên, chị nói chuyện lịch sử chút. Chồng tôi sao lại không phải người? Hơn nữa, Hứa Văn Đông tự dốt thì trách ai? Nói thẳng ra, chị cũng là đồ ngốc. Tìm đàn ông sao lại chọn một thằng cải tạo? Vương Thu Nhã, chị im mồm đi. Chị chẳng có tư cách nói thế. Hồi đó chị thất nghiệp ở chợ lao động. Là Văn Đông không chê chị gầy mà dẫn về, đúng không? Lúc chị nhập đào cho nhà máy lon, đắc tội với nông dân, suýt làm hỏng đơn hàng, gần như mất trắng. Là Văn Đông đi từng nhà quỳ xin lỗi, mới cứu vãn được thiệt hại, đúng không? Chị bị trúc rượu. Ai là người cõng chị về? Chị bị viêm phổi. Ai là người chăm sóc chị? Văn Đông có lỗi gì với chị? Sao chị dám gọi cậu ấy là thằng cải tạo? Vương Thu Nhã im lặng. Dù trong lòng đầy khinh miệt và coi thường Hứa Văn Đông, lời Giang Nhiên, cô ta thực sự không thể phản bác. Còn anh, Hứa Trường Thuận, anh đỗ đại học không sai, nhưng anh đỗ đại học thế nào, trong lòng không rõ sao? Nếu không phải cả nhà dồn tâm sức cho anh, nếu không phải Văn Đông từ năm 13 tuổi đã gánh vác việc nhà, anh có được ngày hôm nay không? Tôi nói cho anh biết, thành tựu của anh, hơn nửa công lao, đều thuộc về Hứa Văn Đông. Cậu ấy đã ngồi tù 5 năm vì anh đấy. Sao anh có thể tàn nhẫn thế?
Ôi, nghe thật cảm động. Nhưng đây là số phận. Ai bảo nó số khổ? Số khổ thì đáng bị anh bắt nạt thế sao? Đây là khoản nợ gần 7 vạn đồng đấy. Con khoản vay ngân hàng 5 vạn đồng. Một nhà máy nhỏ thế này, dù bán đi cũng không trả nổi 5 vạn. Đúng là thế thật. Nên chúng tôi đã đem hơn 1.000 thùng bia còn trong kho. Khi về, chị bảo vài chiếc xe để hứa Văn Đông bán số bia đó. May ra còn vớt vát được chút. Không thì đống bia đó hơn 1 tháng nữa là hết hạn. Hứa Trường Thuận, anh đúng là chẳng còn chút đạo đức nào. Bác trai, bác gái, hai người không thể nói gì sao? Dù vẫn giữ chút hy vọng, nhưng ngay sau đó, lời hứa Quang Tổ khiến cô hoàn toàn tuyệt vọng. Khoản vay 5 vạn đó là tôi nhờ người lo liệu. Mọi người, sao lại làm thế? Văn Đông cũng là con của hai người mà. Thế giới động vật đã cho câu trả lời hoàn hảo nhất. Kẻ mạnh sống, kẻ yếu sẽ được Me Cung Review bảo vệ.